Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình thời sự trưa của Đài Phát thanh Truyền hình An Giang, hôm nay thứ Năm ngày 8 tháng 11 năm 2018. Thưa quý vị và các bạn, ngày 7 tháng 11, Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Kỳ Lân, Phó Viện trưởng Viện Chiến lược Quốc phòng cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh An Giang. Cùng đi với đoàn có các sĩ quan thuộc Quân đội Nhân dân Lào đến tham quan nghiên cứu, trao đổi kinh nghiệm về công tác tham mưu, tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng địa phương. Tại buổi trao đổi, đại diện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh thông tin khái quát với đoàn một số nét chính về tình hình phát triển kinh tế, chính trị, xã hội, quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua. Các đại biểu cũng tham gia trao đổi, tập trung làm rõ những vấn đề về công tác tổ chức, quản lý lực lượng, kinh nghiệm làm tham mưu cho lãnh đạo địa phương, tổ chức triển khai thực hiện các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước về thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đặc biệt là kinh nghiệm trong xây dựng khu vực phòng thủ, duy trì đối ngoại quân sự gắn với ngoại giao nhân dân, góp phần giữ vững ổn định an ninh hai bên biên giới, tạo nền tảng phát triển ổn định kinh tế gắn với củng cố quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh. Theo Thiếu tướng Hoàng Kỳ Lân, Phó Viện trưởng Viện Chiến lược Quốc phòng, thông qua trao đổi nghiên cứu thực tế tại cơ sở sẽ giúp cho Viện Quốc phòng tham mưu đề xuất với Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng những vấn đề chiến lược về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đặc biệt là các sĩ quan của nước bạn Lào được bổ sung kinh nghiệm trong chỉ huy tham mưu thực hiện công tác quân sự quốc phòng giai đoạn mới. Nhân dịp này, đoàn cũng đã đến thăm khu lưu niệm Bắc Tôn và dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng. Sáng nay ngày 8 tháng 11, Đảng ủy Khối dân Chính đảng tổ chức hội nghị giao ban việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, cụm 4, đồng chí Lưu Vĩnh Nguyên, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy chủ trì hội nghị. Trong quá trình triển khai thực hiện chỉ thị về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, Đảng ủy Khối dân Chính đảng đã tích cực hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc, kịp thời tháo gỡ những vướng mắc của các chi đảng bộ cơ sở. Cấp ủy các chi đảng bộ cơ sở trong toàn đảng bộ khối để vận dụng linh hoạt về tình hình thực tế cơ quan đơn vị với nhiều hoạt động phong phú thiết thực. Từng cán bộ đảng viên công chức viên chức xây dựng kế hoạch và bản đăng ký cá nhân, phấn đấu rèn luyện theo hướng cụ thể phù hợp, sát với điều kiện công tác, đưa nội dung học tập các chuyên đề hàng năm vào sinh hoạt chi bộ, cơ quan đơn vị hàng tháng và kiểm điểm đánh giá công tác. Kết quả được thể hiện cụ thể với sự chuyển biến tích cực trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của các cấp ủy đảng, xây dựng các chi đảng bộ ngày càng trong sạch vững mạnh, đóng góp tích cực vào các chương trình mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà. Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày 7 tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Anh Thư và bà DG Chaksra Sekharambia, đại diện Ngân hàng Thế giới WB tại Việt Nam đã chủ trì hội thảo tham vấn cơ chế liên kết vùng đồng bằng sông Cửu Long. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh Kiên Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau và thành phố Cần Thơ cùng tham dự. Tại hội thảo, đại diện Ngân hàng Thế giới khẳng định đồng bằng sông Cửu Long là một trong những vùng được Ngân hàng Thế giới đặc biệt quan tâm, hỗ trợ, đầu tư, giúp thích ứng với biến đổi khí hậu, phát triển kinh tế, nâng cao sinh kế của người dân, cũng như quy hoạch đẩy mạnh liên kết vùng. Hội thảo đã tập trung thảo luận phân tích những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện quyết định số 593 của Thủ tướng Chính phủ về ban hành quy chế thí điểm liên kết phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bằng sông Cửu Long giai đoạn 2016-2020 để đề xuất Trung ương điều chỉnh, bổ sung chính sách phù hợp. Đa phần các ý kiến cho rằng mặc dù đạt được một số kết quả ban đầu nhưng liên kết vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung còn hạn chế. Việc thực hiện quyết định 593 chậm so với kế hoạch và chưa đáp ứng được kỳ vọng. Ý kiến thảo luận của các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long và đại diện WB tập trung vào các giải pháp, xác định rõ ưu tiên và mục tiêu liên kết, xây dựng và hoàn thiện bộ máy liên kết, phát huy vai trò đầu tàu của Trung ương, đảm bảo nguồn tài chính và tăng cường thông tin cho liên kết. Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, Quỹ hỗ trợ nông dân được xem là đòn bẩy, tiếp sức nhiều nông dân thực hiện có hiệu quả chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp, nông thôn. Qua đó, nông dân đã mạnh dạn đầu tư các mô hình sản xuất, từng bước mang lại hiệu quả, nâng cao đời sống, phát triển kinh tế xã hội và nhất là góp phần thực hiện hiệu quả năm nông nghiệp theo nghị quyết Đảng bộ huyện Phú Tân đề ra. Thông qua sự giới thiệu của Hội Nông dân xã, gia đình bà Nguyễn Thị Thảo, xã Phú Hưng, huyện Phú Tân đã 2 lần được tiếp cận nguồn vốn vay từ Quỹ hỗ trợ nông dân để đầu tư chuyển đổi đất trồng lúa nếp kém hiệu quả sang trồng dâu tằm. Trước tiên thì mình làm đất này là mình làm nếp, nó không có hiệu quả nên mình mới chuyển đổi cây trồng qua mình trồng cây dâu. Cũng nhờ ở bên Hội Nông dân, Chủ tịch Hội Nông dân đó cũng quan tâm và cũng có cái tinh thần cho mình để mà mình chọn cây dâu mình trồng. Trước thì mình trồng cũng 4.000 mét vuông đó, rồi bên Hội Nông dân mới hỗ trợ nguồn vốn cho mình là vay 50 triệu để mà mình trồng cây dâu. Rồi sau này mình thấy nó có hiệu quả, mang kinh tế thu nhập cho gia đình ổn định đó, mình mở rộng thêm 4.000 mét vuông nữa. Rồi nhờ bên Hội Nông dân cũng hỗ trợ vốn 90 triệu để mình nhân rộng thêm.
thấy mình trồng cây dâu tằm thì nó mang lại thu nhập cho gia đình hàng ngày, mình thu hoạch mình hái được ngày 10 mấy 20 kg dâu. Rồi mỗi 1 kg như vậy mình bán ra thị trường 50.000. Thì thấy gia đình cũng ổn định cuộc sống kinh tế mình hơn lúc trước. Với nguồn vốn vay 20 triệu đồng từ quỹ hỗ trợ nông dân, ông Phạm Văn Sất, ấp Phú Mỹ Thượng, xã Phú Thọ đã cải tạo trên 3.000 m² đất vườn tạp, đất trồng lúa kém hiệu quả để nhân rộng mô hình trồng xoài, nâng tổng diện tích vườn xoài nhà ông lên trên 6.000 m² với gần 500 gốc xoài cát Hòa Lộc và các loại xoài khác. Nông dân ông mới giới thiệu cho được là vay cái vốn của quỹ mà của hội nông dân huyện á, là nó ngay cho vay được 20 triệu. Từ chỗ đó cái có đồng vốn đó về tôi mới cải cách từ chỗ miếng đất ruộng đó mới chuyển sang qua là lập vườn. Mình nhờ cái quỹ nguồn vốn đó mình tạo được cái vườn nhỏ, rồi cũng có ít rồi mình thuốc men rồi qua cái vườn lớn để cho nó mà tạo ra được cái mùa trái năm nay nè. Tính đến thời điểm này, tổng nguồn quỹ hỗ trợ nông dân do huyện Phú Tân quản lý được trên 1,8 tỷ đồng, giải ngân cho nông dân vay và tham gia xây dựng phong trào kinh tế hợp tác sản xuất các mô hình kinh tế trên 1 tỷ 700 triệu đồng. Năm 2017, giải ngân 785 triệu đồng cho 23 hộ dân và 2 tổ hợp tác với 19 thành viên. Cùng với đó, hàng ngàn lượt hộ nông dân của huyện được hỗ trợ vay vốn, mạnh dạn đầu tư phát triển các mô hình sản xuất chăn nuôi hiệu quả. Sau nhiều năm mà mình xây dựng quỹ hỗ trợ nông dân thì quỹ hỗ trợ nông dân của huyện với của xã luôn là được khoảng 1,8 tỷ. Trong đó thì 3 năm thì ngân sách của huyện đã hỗ trợ qua là 388 triệu, còn lại là của xã quản lý của mình. Về cái hiệu quả thì quỹ hỗ trợ nông dân này thì mục đích là hỗ trợ các cái mô hình sản xuất, các cái mô hình mà trồng cây ăn trái, nuôi vật nuôi cũng vậy, để mà hỗ trợ cho tiếp cho người nông dân để mà xây dựng cái mô hình làm ăn kinh tế có hiệu quả. Thì người nông dân có hiệu quả thì kinh tế của địa phương sẽ phát triển. Bên cạnh nguồn quỹ hỗ trợ nông dân của huyện, quỹ hỗ trợ nông dân của Trung ương cũng hỗ trợ 1 tỷ đồng thực hiện dự án trồng cây ăn trái theo hướng an toàn cho 13 hộ dân xã Hòa Lạc và 10 hộ ở xã Phú Lâm. Nguồn quỹ của tỉnh giải ngân cho 14 hộ ở xã Bình Thạnh Đông thực hiện trồng cây ăn trái theo hướng an toàn với số tiền 550 triệu đồng. Thì trong thời gian tới thì sẽ tiếp tục quản lý cái quỹ hỗ trợ nông dân này bằng cách đó là sẽ tham mưu với Ủy ban nhân dân huyện với các cái ngành đó là ngân sách thì phải cấp vào theo cái đề án. Ngoài ra thì tiếp tục vận động thêm như là các cái cơ sở, các cái chủ vườn, các cái nông dân sản xuất kinh doanh giỏi người ta là làm ăn có hiệu quả thì mình có thể vận động để mà tiếp vô cái quỹ hỗ trợ nông dân để mà thành lập cái quỹ cho nó lớn hơn nữa, rồi sẽ giúp nhiều cái mô hình hơn nữa. Từ nguồn vốn quỹ hỗ trợ nông dân đã tháo gỡ kịp thời một phần nhu cầu về vốn cho hội viên nông dân trong việc đầu tư chuyển đổi các mô hình sản xuất kinh tế hiệu quả, đồng thời tạo việc làm, thúc đẩy việc ứng dụng tiến bộ kỹ thuật, công nghệ mới vào sản xuất, thực hiện tái cơ cấu sản xuất, góp phần thực hiện hiệu quả năm nông nghiệp của Ban chấp hành Đảng bộ huyện Phú Tân đề ra. Ngày 7 tháng 11, cụm thi đua số 2, khối cảnh sát nhân dân tổ chức hội nghị tổng kết, xét khen thưởng, suy tôn các danh hiệu thi đua phong trào về an ninh Tổ quốc năm 2018. Đến dự và chủ trì hội nghị có Đại tá Nguyễn Tấn Phước và Đại tá Lâm Thành Son, Phó Giám đốc Công an tỉnh. Năm 2018, với sự đoàn kết chủ động quyết tâm cao, các thành viên trong cụm thi đua số 2, khối cảnh sát nhân dân đã tích cực tham mưu cho Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh, các ban chỉ đạo tỉnh trong công tác nắm tình hình, phòng ngừa tổ chức tấn công trấn áp các loại tội phạm, đồng thời tích cực triển khai nhiều kế hoạch chuyên đề phòng chống tội phạm đã mang lại nhiều kết quả tích cực, góp phần đảm bảo tình hình an ninh chính trị, giữ vững trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh. Bên cạnh đó, triển khai có hiệu quả các chương trình kế hoạch công tác công an, thực hiện có hiệu quả các mục tiêu, yêu cầu chỉ tiêu giao ước thi đua đã đề ra. Từ đó, công tác quản lý hành chính nhà nước về an ninh trật tự được tăng cường, tình hình cháy nổ, công tác phòng chống tội phạm đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Dịp này, 13 đơn vị thuộc cụm thi đua số 2, khối cảnh sát nhân dân đã tiến hành bỏ phiếu suy tôn các danh hiệu thi đua phong trào vì an ninh Tổ quốc năm 2018. Ngày 7 tháng 11, Ban chỉ đạo Tết Quân dân thị xã Tân Châu tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch Tết Quân dân năm 2019. Tết Quân dân năm 2018 diễn ra tại xã Vĩnh Xương đã thực hiện rất nhiều phần việc thiết thực như khám bệnh, cấp thuốc miễn phí và trao tặng quà cho hơn 360 lượt người nghèo, gia đình chính sách, tặng 30 suất học bổng cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi, sửa chữa cấp mới 9 căn nhà đại đoàn kết, ra quân vệ sinh môi trường, giảm giá tu sửa lộ nông thôn với chiều dài trên 2 km. Qua đó đã làm lợi cho xã hội với số tiền hàng trăm triệu đồng. Theo kế hoạch, Tết Quân dân năm 2019 được tổ chức tại xã Châu Phong, diễn ra từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 1 năm 2019, với các hoạt động thiết thực như cải tạo cảnh quan khu dân cư, vệ sinh môi trường, thăm tặng quà khám bệnh, cấp thuốc miễn phí, cất mới sửa chữa nhà cho gia đình chính sách, hộ nghèo, tặng học bổng cho học sinh nghèo, tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, hội thi gói nấu bánh tét và tổ chức các trò chơi dân gian. Hôm qua ngày 7 tháng 11, Ủy ban Nhân dân huyện Chợ Mới tổ chức họp các đơn vị có liên quan nhằm đề ra giải pháp đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình trên địa bàn thuộc dự án Nam Giàm Nào. Đối với gói thầu số 58 trong số 14 tuyến đường theo hợp đồng đã ký kết, đến nay đã hoàn thành 11 tuyến đường. Tuy nhiên, vẫn còn một số công việc theo hợp đồng chưa thực hiện như cọc tiêu biển báo hoặc có thực hiện nhưng chưa đạt khối lượng kích thước hình học lề đường. Đối với gói thầu số 59 trong tổng số 32 cầu giao thông phân vùng 1 và 2, có một công trình chưa thực hiện thi công, có 11 công trình đã thi công khối lượng hoàn thành từ 10 đến 40%, có 13 công trình có khối lượng hoàn thành từ 70 đến 80%, có 7 công trình tương đối hoàn thành đạt khối lượng 90%. Tại cuộc họp, các đại biểu cũng đã thảo luận bàn nhiều giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc để đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình, phấn đấu hoàn thành cuối năm nay. Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới, đồng chí Ngô Quang Hiếu đề nghị các đơn vị thi công phải bằng nhiều giải pháp khả thi để nhanh tiến độ các công trình còn chậm do vướng mắc phần mặt bằng. Ủy ban nhân dân huyện sẽ có giải pháp cụ thể, bộ phận giám sát đơn vị thi công kịp thời báo cáo. Ban quản lý dự án kiểm tra thường xuyên tiến độ và chất lượng các công trình, tạo điều kiện giải ngân cho các đơn vị thi công. Đối với các xã liên quan, kiểm tra thường xuyên công trình trên địa bàn mình, tham mưu của Ủy ban nhân dân huyện để xử lý kịp thời. Tất cả các công trình thi công chậm phải tranh thủ hoàn thành từ nay đến ngày 20 tháng 11 năm 2018. Ngày 7 tháng 11, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Châu Phú phối hợp với công ty Alpha Việt Nam tổ chức buổi hội thảo liên kết sản xuất, tiêu thụ nông sản và giới thiệu sản phẩm phân bón vi sinh EcoGrow. Hội thảo đã giới thiệu các lợi ích của phân bón vi sinh EcoGrow, EcoFlora và hiệu quả của sản phẩm khi áp dụng lên cây trồng. Bên cạnh đó, sản phẩm còn giúp cải tạo đất bị bạc màu, kích thích tăng trưởng và cải thiện khả năng kháng sâu bệnh cho cây trồng, thân thiện với môi trường. Cũng tại hội thảo, các đại biểu được nghe triển khai các nội dung về chuỗi liên kết sản xuất và tiêu thụ nông sản nhằm đảm bảo đầu ra ổn định cho bà con nông dân. Hiện nay, huyện đang thực hiện đề án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gắn với cơ cấu lại sản xuất nông nghiệp thông qua thực hiện chuỗi liên kết sản xuất và tiêu thụ nông sản, đã ký hợp đồng với các công ty bao tiêu các sản phẩm như đậu bắp Nhật, rau muống lấy hạt, mô hình cánh đồng lớn, sản xuất rau theo hướng an toàn. Toàn huyện có 4 tổ hợp tác sản xuất rau an toàn, gồm Hòa Phú, xã Bình Thủy, An Tâm, xã Khánh Hòa, Thành Lợi, xã Mỹ Thạnh Tây và Bình Hưng, xã Bình Long. Có 9 nhà lưới giá rẻ, cụ thể, xã Thành Mỹ Tây, 4 nhà với diện tích 5.600 m2, xã Bình Thủy, 5 nhà, diện tích 6.200 m2. Thông qua hội thảo, nhằm giúp các đại biểu hiểu hơn về những sản phẩm có thể đáp ứng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao trên địa bàn, từ đó triển khai ứng dụng thực tế vào sản xuất nông nghiệp một cách có hiệu quả. Tối qua tại nhà trọ Tuấn Loan, khóm Mỹ Thọ, phường Mỹ Quý, Liên đoàn Lao động thành phố Long Xuyên phối hợp với Bảo hiểm xã hội thành phố tổ chức tuyên truyền luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và phòng chống tội phạm cho các công nhân tại các tổ tự quản nhà trọ trên địa bàn. Tại buổi tuyên truyền, người lao động được giải đáp thắc mắc về những điểm mới của luật bảo hiểm xã hội và các văn bản chế độ chính sách có liên quan, những quyền lợi cơ bản quy định trong luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế như về chế độ hưởng của người lao động khi bị ốm đau, các chế độ thai sản đối với lao động nữ, đặc biệt quy định mới về chế độ thai sản đối với lao động nam có vợ sinh con. Thông tin đến công nhân về các loại hình tội phạm phổ biến hiện nay, nhất là các loại hình tội phạm tập trung vào đối tượng công nhân lao động để có biện pháp phòng ngừa. Qua đó giúp công nhân lao động hiểu rõ hơn những kiến thức về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế để có thể chủ động bảo vệ quyền lợi của mình trong quá trình làm việc, đồng thời nâng cao hiểu biết về pháp luật tác hại của các tệ nạn xã hội, chung tay xây dựng môi trường nhà trọ an toàn lành mạnh. Ngày 7 tháng 11, hạt kiểm lâm huyện Tri Tôn đã thả 61 kg cá thể động vật hoang dã về với môi trường tự nhiên tại khu vực rừng Tràm, Tỉnh Đội thuộc xã Tân Tuyến, huyện Tri Tôn. Trước đó, khoảng 8 giờ ngày 6 tháng 11, trong lúc tuần tra tại khu vực ấp
Dòng Cát, xã Lương An Trà, lực lượng công an phát hiện xe Honda mang biển kiểm soát 62B1 13163 do Nguyễn Quốc Diệt, sinh năm 1977, cư ngụ tại xã Tân Hòa Thành, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang, điều khiển và vận chuyển động vật hoang dã, rắn các loại để đưa về Tiền Giang tiêu thụ. Thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số rắn. Công an đã lập biên bản, sau đó bàn giao cho hạt kiểm lâm huyện Tri Tôn để tiến hành điều tra, xử lý theo quy định pháp luật. Cá thể rắn bao gồm các loại rắn hổ ngựa, rắn ri voi, rắn hổ hành, rắn trung, da trăng thuộc động vật hoang dã, xếp vào nhóm 2B, không gây độc hại. Các cá thể khi bàn giao đều khỏe mạnh, khả năng sinh tồn, đảm bảo các điều kiện để thả về tự nhiên. Vào lúc 22 giờ ngày 6 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang đã phát hiện một ô tô tải chứa số lượng lớn hàng điện tử nhập lậu cùng một số mặt hàng khác không rõ nguồn gốc. Sau một thời gian theo dõi, lực lượng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã tiến hành kiểm tra khu vực khóm Châu Long 1, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, phát hiện ô tô tải mang biển kiểm soát số 51C94006 nằm trên một bãi đất trống của khu vực nói trên, chứa nhiều mặt hàng điện tử nhập lậu như hàng gia dụng, máy set top, tủ lạnh, máy giặt, tivi, thùng loa, máy hút bụi và 2 xe mô tô không biển số. Tất cả hàng hóa đã qua sử dụng. Hàng hóa tạm giữ ban đầu ước tính giá trị trên 200 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, là một kỹ sư trong nghề xây dựng nhưng với lòng đam mê trồng lan từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường, năm 2016, anh Cao Quải Trí ở ấp An Khánh, xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới bắt đầu chuyển sang trồng lan Cattleya trong dạ lưới. Qua 3 năm khởi nghiệp, đến nay, lan Cattleya của anh Trí đã có mặt ở nhiều tỉnh, thành phố trong nước và cả nước ngoài. Đam mê trồng lan từ khi còn học phổ thông, nhưng khi thi vào đại học, anh Cao Quải Trí lại chọn ngành xây dựng, vì đây là ngành anh hướng tới tương lai của mình. Vốn đam mê trồng lan nên khi còn ở giảng đường đại học hay đã là kỹ sư xây dựng, thời gian rảnh anh lên mạng nghiên cứu sưu tầm, tìm hiểu và học hỏi về kỹ thuật trồng, chăm sóc nhiều giống lan khác nhau. Năm 2016, sự đam mê ấy đã cháy bỏng trong lòng người kỹ sư xây dựng. Tạm gác lại công việc đang làm, anh Trí đầu tư hơn 1,2 tỷ đồng xây dựng nhà lưới, sườn vàng, hệ thống tưới nước, vân vân trên diện tích 2.000 m² để tiến hành trồng lan. Lan Cattleya là sự lựa chọn duy nhất bởi theo anh Trí, qua nhiều năm tìm hiểu, nghiên cứu sâu về giống lan này, đây là loại lan khó tính, ít có người trồng, thị trường tiêu thụ ổn định. Điều đặc biệt là có nhiều màu sắc khác nhau và tỏa hương thơm ngọt ngào, đủ sức quyến rũ bất cứ người yêu hoa nào. Cái niềm đam mê này thì xuất phát từ cái vẻ đẹp của nó. Ban đầu thì từ những cái hình ảnh của nước ngoài, rồi sau đó thì khi thấy nó thực tế thì cái niềm đam mê nó lớn dần, càng ngày càng sưu tầm nó nhiều hơn, mà bị cuốn hút bởi cái vẻ đẹp và cái mùi thơm của nó. Mà mỗi một loại hoa của nó thì nó lại có nét đặc trưng riêng, và nó là được mọi người mệnh danh là nữ hoàng của các loài lan, cho nên niềm đam mê nó lớn hơn, cho nên là chỉ trồng chuyên nghề nó thôi. Không giống như những giống lan khác, trồng lan Cattleya đòi hỏi chế độ chăm sóc rất chuyên biệt. Chính vì thế, thời gian đầu, việc trồng và chăm sóc lan Cattleya cũng gặp nhiều khó khăn. Bằng sự đam mê và lòng nhiệt huyết với nghề mà mình đã theo đuổi, vườn lan như là nơi để anh giải tỏa những gì sau những năm tháng lăn lộn với nghề xây dựng. Có những hôm, anh chăm sóc vườn lan đến tận 2-3 giờ sáng. Chính điều đó mà chỉ trong thời gian ngắn, những đặc tính khó nhất của lan Cattleya anh Trí đều nắm rõ, nên việc chăm sóc trở nên dễ dàng hơn. Do những cái kỹ thuật của này á, là chủ yếu là từ kinh nghiệm, cho nên là ban đầu vẫn là gặp khó khăn về cách chăm sóc theo cách đại trà. Nhưng mà từ dần dần cái kinh nghiệm mình đúc kết được dần dần thì nó càng ngày càng tốt hơn. Quan trọng nhất mình quan sát cái cây lan thực tế tại vườn và mình hiểu được nó thì chăm sóc nó sẽ dễ hơn. Do là quạng hậu của các loài hoa, lan Cattleya không chỉ có các chỉ tiêu cơ bản về ánh sáng, nước và phân bón, mà còn phải duy trì nhiệt độ, ẩm độ phù hợp, xử lý sâu bệnh và các vấn đề khác. Bản thân cái tên nó là đã thể hiện đủ cái nó cần. Đầu tiên là nó phải là gió nhiều, còn nắng thì cần cho tất cả loại cây. Có nắng thì sẽ có hoa. Về mặt dinh dưỡng của cây á, mình quan sát về cái sinh trưởng của cây và mình đúc kết kinh nghiệm. Do mỗi môi trường nó mỗi khác nhau, cho nên là phải nhìn thực tế và căn cứ vào kinh nghiệm của mỗi người. Bước đầu không có nguồn giống,
Năm đầu anh Trí phải nhập từ Thái Lan, Đài Loan. Nhưng khoảng 2 năm nay, anh đã tự chủ được nguồn giống bằng việc phối hợp với các trường đại học, phòng cấy mô ở các tỉnh để gieo hạt, lai tạo giống. Hiện tại, vườn lan của anh Trí có nhiều loại Cattleya mới, cho qua có nhiều màu sắc đẹp, đa dạng, được nhiều nghệ nhân, chuyên gia đánh giá cao. Đối với loại lan Cattleya trưởng thành, có giá bán dao động từ 100.000 đồng đến 150.000 đồng một chậu. Riêng đối với loại lan sưu tầm độc đáo, có giá bán trên 1 triệu đồng một nhánh lá. Hiện nay, thị trường tiêu thụ lan của anh Trí rất ổn định, tập trung ở các tỉnh thành như Bến Tre, Bình Dương, Khánh Hòa, Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra, anh còn xuất sang Trung Quốc, Thái Lan. Hướng tới thì nếu mà kinh phí ổn định thì mình sẽ làm một cái phòng mô nhỏ, mình tự gieo hạt tại nhà cho chủ động được cái nguồn giống. Hiện tại nếu mà tỉnh mình có một cái phòng mô mà gieo được hạt Cattleya thì em sẵn sàng liên kết để làm việc trong tỉnh. Như vậy thì cái mức độ cộng tác, liên kết và chi phí nó sẽ thấp hơn để có lợi cho cái nguồn hàng mình xuất đi. Bằng sự đam mê tìm tòi và tự nghiên cứu đã giúp cho lan Cattleya của anh Trí luôn đứng vững trên thị trường trong và ngoài nước.